first sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. Khi mà tâm thanh tịnh hay là người đó thiện lành, không có mang tính xấu thì chà tay lên thành cái thao nước này thì nước trong thao sẽ bắn li ti lên. Kết quả của cuộc ăn gian đó là thằng bé đã thắng nha mọi người. Đúng là người thành công luôn có lối đi riêng. Take me back to the start, before the quiet. Chào mừng mọi người quay lại với kênh Thỏ đi thôi. Trước khi mà đến với tập mới của ngày hôm nay thì cho Thỏ tóm tắt lại tập trước một xí. Ở tập trước Thỏ đã gặp một cái sự cố tại khách sạn khi bị cáo buộc là cư trú bất hợp pháp và đã không có cho mình nhận phòng. Và mình đã đến tham quan một cái công viên khu bảo tồn lịch sử với khung cảnh rất là bình yên và thơ mộng. Và hôm nay mời mọi người tiếp tục chuỗi hành trình 23 ngày khám phá nước Nga. Ở tập này mình đã dành chọn một ngày để khám phá một bảo tàng khoa học rất thú vị ở Moscow mà ít người biết đến. Nếu mà các bạn đã đến những cái địa điểm tham quan nổi tiếng hay là những cái công trình mang tính là biểu tượng của thủ đô Moscow thì có một cái địa điểm khác mang một cái màu sắc khác biệt hoàn toàn ở một cái lĩnh vực khác hẳn về văn hóa. Nó mang tính học thuật, giải trí và khoa học. Đây chính là bảo tàng khoa học tương tác Experimentarium. Các bảo tàng khác khi mà các bạn đến tham quan thì sẽ thường là không có được chạm vào hiện vật, thì cái bảo tàng này ngược lại hoàn toàn. Đây thật sự là một cái bảo tàng tương tác rất là hay và thú vị mà Thỏ sự rất là recommend các bạn đến đây. Giá vé lúc mà Thỏ đi sẽ là 950 rup. Nếu như chúng ta từng học qua sách vở về các định luật vật lý, hóa học và tự nhiên một cách lý thuyết khô khan, chỉ biết học thuộc công thức, thì ở đây các bạn sẽ được trải nghiệm thực tế, không còn là trên sách giáo khoa nữa mà hoàn toàn là tương tác, giải thích rõ từng cái định luật. Mọi người có thấy cái thao nước đồng này quen quen không? Một vài nơi ở Việt Nam Thỏ không tiện nói tên có đặt những cái thao nước đồng này nè, và truyền với nhau rằng là khi mà tâm thanh tịnh hay là người đó thiện lành, không có mang tính xấu thì chà tay lên thành cái thao nước này thì nước trong thao sẽ bắn li ti lên. Còn ngược lại, mặt nước vẫn im lìm thì tâm người đó không có được tốt. Ở Việt Nam hiện tượng này được truyền với nhau theo cách hơi mê tín, nhưng ở bảo tàng này tại Nga thì ngay từ bé các em nhỏ đã được học đây chính là vật lý. Để Thỏ thử xem nha. Thỏ làm hoài mà nước không có văng lên mọi người. Rồi đó, vậy là tâm con thỏ này nó không có được thiện lành rồi nha. Mình có hỏi một cái cô nhân viên bảo tàng và là nhà nghiên cứu khoa học là ở đây tạo ra cái thí nghiệm này và giải thích chúng để mà hóa giải sự mê tín hay là sao, thì cô rất là ngạc nhiên. Cô không hiểu, cô nói là không, đó chỉ là một cái thí nghiệm vật lý trong môn học của học sinh thôi mà. Thì lúc đầu do là Thỏ làm không có đúng nên là nước nó không có văng lên được mọi người. Đây hoàn toàn không phải là mê tín hay phép thuật gì đâu. Đây là hiện tượng cộng hưởng cơ học và sóng dừng mà chúng ta đã được học trong vật lý lớp 12. Thì các bạn chỉ cần nhúng ướt tay rồi xoa đều vào hai cái quai đồng này, lực ma sát từ tay mình sẽ tạo ra các dao động. Chiếc chậu đồng này bản thân nó có một cái tần số dao động riêng. Khi mà tốc độ và nhịp điệu xoa tay của bạn tình cờ nó trùng khớp với lại tần số dao động riêng của cái thao nước đồng này thì hiện tượng cộng hưởng sẽ xảy ra, làm cho chiếc chậu rung lên cực đại và phát ra tiếng kêu như là tiếng chuông ngân. Cái sự rung động này từ thành chậu truyền vào trong nước tạo thành các đường sóng dừng đang xen nhau, đẩy nước phun tung tóe lên mặt như là một cái đài phun nước mini vậy. Và mọi người biết là tại sao phải nhúng ướt tay rồi mới làm thí nghiệm này được không? Thì ở Việt Nam một số khái niệm mê tín sẽ truyền miệng rằng là tay sạch sẽ thì mới có thể chạm vào một cái vật linh thiêng như thế này. Nhưng ở đây cũng lại là khoa học nha. Trên bề mặt da tay của con người sẽ luôn có một cái lớp dầu bã nhờn tự nhiên do các tuyến mồ hôi tiết ra. Thì nếu mà bạn để tay khô và xoa vào cái quai đồng thì lớp dầu trên tay sẽ đóng vai trò như là một cái chất bôi trơn, khiến cho tay bạn sẽ bị chuột rụt đi một cách trơn tru trên mặt đồng. Nên là khi mà nhúng nước mà tốt hơn là rửa sạch tay bằng xà phòng trước khi chơi thì cái lớp nước nó sẽ tạm thời rửa trôi và bao bọc cái lớp dầu này, giúp cho cái phần da tay tiếp xúc trực tiếp và bám chặt hơn vào bề mặt quai đồng. Nghe thì có vẻ ngược đời vì nước thường làm trơn đúng không? Nhưng mà với da người
và kim loại nhẵn thì nước lại làm tăng cái tính ma sát. Khi mà tay ướt xoa lên quai đồng thì nước sẽ tạo ra một cái lực căng bề mặt nhẹ, giúp cho da tay áp sát vào kim loại. Lúc này thì hiện tượng dính nè, rồi trượt, rồi lại dính liên tục đó, nó mới tạo ra được cái năng lượng kích hoạt hiện tượng cộng hưởng, làm cho chiếc chậu nó phun nước lên được. Nên là tóm lại đây hoàn toàn là vật lý thông thường. Mong rằng là mọi người sẽ không có biến tấu nó theo một cái hướng tâm linh nào khác nha. Trò chơi này cũng quen thuộc với người Việt Nam luôn nè. Đây là một cái câu đố kinh điển, đố mọi người nha, là làm sao để đưa con sói, con cừu và bắp cải qua được bên kia sông. Và mỗi lần chỉ được đưa một thứ di chuyển thôi nha. Nhưng mà quy tắc là con sói nếu mà ở chung với con cừu thì nó sẽ ăn thịt cừu, mà con cừu ở cùng với bắp cải thì nó sẽ ăn bắp cải. Mọi người nếu mà biết đáp án thì hãy để lại bình luận bên dưới nha. Nhìn tưởng rằng đây chỉ là một cái trò chơi con nít thôi phải không, nhưng mà đây chính là nền móng cho sự phát triển của các ngành khoa học hiện đại, và là bài toán vỡ lòng của các ngành khoa học máy tính để dạy cho AI hoặc là máy tính cách tìm đường đi tối ưu thông qua là quét các trường hợp đúng sai, an toàn hay là nguy hiểm để tìm ra cái chuỗi hành động đúng. Ngoài ra thì mình thấy đây cũng là một trò chơi để mà luyện trí não IQ cho trẻ em khi mà còn bé. Còn đây là anh Sơn Lé, xe lớn. Đi ra ngoài đường mà thấy mấy anh này là sợ lắm. Mọi người chạy xe ra ngoài đường mà thấy mấy anh container này thì né ra giùm thỏ nha. Biết sao không? Ở đây họ giúp mình trải nghiệm thực tế cái góc nhìn của tài xế khi ở trên những chiếc xe container này nè. Thì mọi người sẽ thấy là góc nhìn có rất là nhiều điểm mù mà tài xế không thể nào mà thấy hết được. Như là ở trước đầu xe này đang có rất là nhiều các bạn nhỏ đang chơi, nhưng mà khi ngồi vào đây là không thấy chúng luôn. Nguy hiểm chưa? Ngoài ra thì hệ thống buồng lái của những chiếc xe tải, xe container này còn dạy cho chúng ta rất là nhiều điều. Ở đây họ ghi rằng là xe tải là hiện thân của nhiều thành tựu khoa học khác nhau. Việc phát triển động cơ và các thiết bị trong cabin, hình dáng của nó đòi hỏi kiến thức về cơ học, hiện tượng nhiệt, điện quang học và các ngành khoa học khác. Thậm chí cả thuyết tương đối và cơ học lượng tử cũng nằm trong hệ thống của một chiếc xe tải. Rồi mọi người có thấy cái này quen không? Trả bài lại cho thầy cô nha. Đây chính là mô hình sống mà chúng ta đã được học trong vật lý lớp 11, nhưng chỉ qua các hình vẽ trong sách. Thì ở đây bạn chỉ cần kéo cái sợi dây thừng và quan sát chuyển động của các thanh ngang, bạn sẽ cảm nhận được rõ là sóng chuyển động như thế nào. Ngoài ra còn được học về tính đàn hồi, bởi vì khi mà bị biến dạng bởi lực kéo của sợi dây thừng thì hệ thống dây cáp sẽ có xu hướng phục hồi lại về cái trạng thái ban đầu. Đây là những cái đặc tính chung của mọi vật thể có tính đàn hồi. Họ còn cho chúng ta biết thêm là các loại sóng trong tự nhiên có rất là nhiều điểm tương đồng. Vì vậy mà thông qua hiện vật tương tác này mà chúng ta sẽ hiểu về bản chất của sóng âm thanh, sóng biển hay là sự rung động của dây đàn guitar. Ở ngoài đời thì làm sao có một đứa bé nhấc bổng được một người lớn, đúng không? Nhưng mà với cái mô hình máy nén thủy lực này thì đứa bé đã có thể nâng được mẹ của nó lên. Nguyên lý của cái máy này đơn giản lắm mọi người, là bên trong là một cái hệ thống ống chứa đầy chất lỏng. Khi mà mình đứng bên một cái bệ nhỏ, dậm chân xuống thì lực của mình sẽ được chất lỏng truyền nguyên vẹn sang một cái bệ to. Nhưng vì cái bệ to nó có diện tích lớn gấp là nhiều lần, nên là lực đẩy ở bên đó cũng được nhân bản lên bấy nhiêu lần luôn. Thế là chỉ cần tốn một chút sức ở bên nhỏ thì chất lỏng đã hóa thành lực sĩ nhấc bổng cả một người nặng ở bên to lên rồi. Đó chính là định luật Pascal mà chúng ta đã được học. Đây chính là nguyên mẫu của hệ thống kích thủy lực, giúp nâng những cái chiếc xe ô tô nặng hàng tấn ở các gara sửa xe, hay là hệ thống phanh dầu trên các dòng xe máy ô tô hiện đại mà tụi mình vẫn đi hàng ngày. Thay vì là bắt một cái đứa trẻ học thuộc lòng công thức tỷ lệ thuận với diện tích bê tông, thì người Nga chọn cách cho chúng tự dùng chính cái trọng lượng cơ thể mình để mà cảm nhận sự thay đổi của áp suất chất lỏng. Với em ở đây được dạy cách đặt câu hỏi và tìm câu trả lời từ thực tế ngay từ khi còn bé xíu. Nhìn cái cách mà cậu bé tò mò quan sát cái chiếc bệ dịch chuyển thì mình thấy được tương lai của những cái kỹ sư thiên tài bước ra từ chính những cái trò chơi đơn giản này, chứ không phải là một cái bài học gì đó nó quá là cao siêu khó hiểu. Ở đây có một cái trò chơi luyện phản xạ là trong vòng 45 giây bạn phải dùng mắt nha, quan sát thật nhanh và dùng tay đập hay là nhấn vào càng nhiều nút đèn đang sáng càng tốt. Hệ thống sẽ đếm tổng số lần mà bạn bấm trúng để đánh giá được cái tốc độ phản xạ của bạn.
Để mà bạn bấm được một cái nút này á thì cơ thể phải trải qua tới 4 bước lận. Đầu tiên là mắt sẽ tiếp nhận ánh sáng đèn, rồi sẽ truyền tín hiệu thần kinh lên não, rồi não bộ sẽ xử lý thông tin và ra lệnh, và cuối cùng là truyền tín hiệu cơ học xuống cơ tay để hành động. Tất cả các bước này đều tốn một cái khoảng thời gian nhất định, gọi là độ trễ sinh học. Thì cái việc mà luyện phản xạ thường xuyên có thể sẽ giúp não bộ rút ngắn được cái thời gian mà xử lý thông tin nha. Khoa học đã chứng minh được rằng là thời gian phản xạ tối thiểu của con người là 0,1 giây. Thì đây cũng là lý do mà vì sao trong các cuộc thi chạy điền kinh quốc tế, nếu mà một cái vận động viên xuất phát trong vòng là dưới 0,1 giây sau cái tiếng súng vang lên thì họ sẽ tính là phạm quy về mặt sinh học, bởi vì đâu có ai phản ứng nhanh hơn cái mức đó trừ khi là họ đón mò trước khi mà súng nổ. Mình chỉ nhấn được 20 cái trong 45 giây thôi là phản xạ của mình hơi thấp đó nha. Chắc là cần phải luyện tập phản xạ nhiều hơn nữa mới được. Mọi người có bao giờ thắc mắc là những cái chiếc đồng hồ quả lắc ngày xưa không hề cắm điện, cũng chẳng có pin, vậy mà tại sao nó lại chạy quanh năm suốt tháng không? Vì trong cái chương trình vật lý lớp 10 Việt Nam chúng ta có học một cái lý thuyết khô khan như thế này. Chúng ta đã biết một vật đặt ở độ cao h so với mặt đất thì lưu trữ năng lượng dưới dạng thế năng. Vì thế năng này liên quan đến trọng lực nên được gọi là thế năng trọng trường, thường được gọi tắt là thế năng. Hay là động năng và thế năng có thể chuyển hóa qua lại lẫn nhau. Nếu thế năng chuyển thành động năng thì lực sẽ sinh công phát động. Và chúng ta học quá trình chuyển hóa giữa động năng và thế năng trong dao động con lắc đồng hồ một cách thực tiễn nhưng lại thông qua hình vẽ. Mà khi vào đây mình như là được học lại và hiểu rất là rõ. Ví dụ như là đây, bạn chỉ cần móc một cái quả tạ nặng vào một cái chốt trên bánh răng thì ngay khi mà buông tay thì chiếc đồng hồ khổng lồ này sẽ bắt đầu hoạt động, bánh răng kim đồng hồ sẽ bắt đầu quay. Thì cái quả tạ này nó đóng vai trò là một cái cục pin chứa năng lượng cho cả hệ thống. Cái việc mà nhấc cái quả tạ lên cao và treo vào xích này chính là nạp thế năng cho đồng hồ. Khi mà quả tạ từ từ hạ độ cao xuống thì năng lượng này được giải phóng dần ra làm cho quay hệ thống bánh răng. Thì đây chính là quá trình thế năng ban đầu đó, chuyển hóa thành động năng để mà giúp cho một cái vật nó được chuyển động. Còn đây là 3 cái ống chứa chất lỏng này, chúng ta sẽ biết được về lực đẩy Archimedes và sự nhớt của chất lỏng. Bạn dùng tay ấn bơm cái cần gạt lên xuống để tạo ra các bong bóng khí ở bên trong các ống chất lỏng. Thì các bạn sẽ thấy là bong bóng khi mà ở cái ống ngoài cùng bên tay trái sẽ chạy rất là nhanh, còn cái ở giữa thì chạy chậm hơn một chút, và cái cuối cùng là ống bên tay phải bong bóng khí sẽ chạy rất là chậm. Đó là vì cái độ nhớt, độ đặc sệt của chất lỏng trong mỗi ống là khác nhau. Chất lỏng có độ nhớt thấp như là nước ở cái ống bên trái ngoài cùng đi sẽ cản trở chuyển động rất là ít, khiến cho bong bóng nó bay lên nhanh và hỗn loạn. Ngược lại thì chất lỏng có độ nhớt cao như là dầu đặc hay là keo sẽ tạo ra cái lực ma sát nhớt rất là lớn, ghi cái bong bóng lại khiến chúng chuyển động chậm rãi, dễ dự đoán hơn như là cái ống bên phải ngoài cùng. Mặc dù những cái này chúng ta chỉ sẽ được học lý thuyết ở chương trình vật lý lớp 10 bậc trung học phổ thông, nhưng mà trẻ em nghe từ bé đã được học thực hành trước khi mà học cả lý thuyết. Trò chơi này có một cái mối liên hệ rất là nhiều trong cái đời sống chúng ta. Ví dụ như là người ta chế tạo ra sơn tường có độ nhớt nhất định để chúng có thể bám trên tường mà không có chảy xuống, hay là người ta sử dụng keo trong siêu âm. Chỉ đơn giản thôi là khi mà nấu súp chúng ta sẽ cho bột năng hoặc là bột ngô vào để tăng cái độ nhớt, tạo cảm giác sánh mịn ngon miệng hơn. Ở đây có một cái bàn ghế khổng lồ, nó cao tới cổ mình luôn á mọi người. Chiếc bàn ghế khổng lồ này ép cơ thể người lớn chúng ta phải trải nghiệm lại chính xác cái cảm giác bất lực về không gian của một đứa trẻ chỉ lên 3 để mà hiểu chúng. Ngoài ra thì người Nga còn dùng mô hình này để mà dạy trẻ em về tính tương đối. Mọi khái niệm to nhỏ cao thấp trong cái cuộc sống này nó không có mang tính tuyệt đối, chỉ là kết quả của việc là chúng ta đặt cái đối tượng đó cạnh một cái hệ quy chiếu nào thôi, đúng không mọi người? Còn trò chơi này gọi là súng khí. Mình chỉ cần thả một chiếc khăn tay siêu nhẹ vào ống có luồng khí bên trong thì ngay lập tức chiếc khăn tay sẽ bay vút ra ngoài như là một cái mũi tên luôn. Thì ngày xưa đi học vật lý, lý thuyết trên sách sẽ giải thích như thế này: mọi vật chuyển động trong chất lưu luôn chịu lực cản của chất lưu. Ở đây thì họ giải thích rất là đơn giản và dễ hiểu. Chiếc khăn tay khi mà thả vào ống sẽ bung xè ra, nó
sẽ làm tăng tối đa diện tích tiếp xúc với lại cái luồng khí. Thì khi mà diện tích càng lớn thì cái lực cản của không khí sẽ càng mạnh, kết hợp với lại trọng lượng nhẹ khiến cho chiếc khăn bị thổi bay ve. Nguyên lý này cũng áp dụng rất là nhiều vào đời sống, như là nhờ tạo ra lực cản không khí lớn giúp cho thuyền buồm mượn sức gió để mà di chuyển. Ngược lại thì các vận động viên đua xe đạp thường sẽ cố gắng cúi rạp người sát vào xe để mà thu nhỏ cái diện tích tiếp xúc, từ đó mà giảm tối đa lực cản của không khí nhằm lao đi nhanh hơn. Còn đây là cái hệ thống đường ống khí nén. Thỏ sẽ thả một cái quả bóng vào cái hộp gửi ở phía dưới, thì ngay lập tức một cái lực hút cực mạnh bằng cái không khí hút bay cái quả bóng chạy lằn ngoằn với cái tốc độ cực nhanh qua mê cung đường ống chằng chịt ở phía trên và rơi ra ở một cái vị trí khác. Cái mô hình này giúp cho mọi người biết được là vào ngày xưa đầu thế kỷ 20 chưa có hay là phổ biến internet, thì ở các thành phố lớn như là Paris hay là New York, Berlin đã xây dựng hàng trăm cây số đường ống khí nén ngầm dưới lòng đất như thế này để mà gửi thư từ, công văn hỏa tốc giữa các bưu điện và các cơ quan. Thư sẽ được cuộn lại và nhét vào ống kim loại rồi bắn đi qua lòng đất như thế này. Cái trò này hồi xưa mọi người có chơi không? Hồi nhỏ thì Thỏ chơi rất là nhiều luôn, là hay úp cái mặt mình vô cái lu ở trong nhà rồi la làng lên thì sẽ nghe được tiếng vang của mình vọng lại. Thì khi mà sóng âm gặp cái mặt phân cách giữa hai môi trường, ở đây là không khí và vách đá, thì một phần sóng âm sẽ bị phản xạ ngược trở lại môi trường cũ. Chúng ta hay đi đường đèo qua núi rồi thắc mắc là sao làm cái đường gì mà cong uốn lượn rồi khúc cua cùi chỏ khó đi quá, sao không làm cái đường thẳng đi cho nó dễ, đúng không mọi người? Thì ở đây qua cái mô hình này chúng ta sẽ hiểu được vì sao Thỏ nâng cái vòng đệm này lên đỉnh của thanh kim loại rồi buông tay để nó rơi. Thì trong vài khoảnh khắc đầu tiên cái vòng đệm này nó sẽ rơi tự do, nhưng mà sau đó chúng bắt đầu chuyển động chậm lại đi xuống theo đường xoắn ốc, bởi vì thanh kim loại mà cái vòng đệm trượt xuống nó có các rãnh ren xoắn. Khi mà rơi thì cái vòng đệm nó sẽ bị mắc vào các rãnh ren này, thì sự ăn khớp với ren không chỉ làm hãm phanh tốc độ rơi của chúng mà còn ép chúng là phải xoay tròn theo hướng của cái đường ren, thì nó sẽ làm giảm lực va đập khi mà chạm đáy xuống nhiều lần. Thì trên đường đèo cũng giống như vậy, chiếc xe đổ đèo sẽ bị rơi vào cái trạng thái là gần như là rơi tự do, trọng lực sẽ làm xe lao đi với gia tốc cực lớn, tốc độ tăng vọt, mất kiểm soát. Tài xế sẽ phải rà phanh liên tục dẫn đến là nóng má phanh, cháy phanh và mất phanh. Đó chính là nguyên nhân hàng đầu gây ra những cái tai nạn thảm khốc trên đường đèo. Nên là các kỹ sư cầu đường bắt buộc là phải thiết kế những cái đoạn đường uốn lượn hay là khúc cua cù chỏ để mà làm kìm hãm cái tốc độ trôi của xe. Ở đây họ cũng có giải thích là tại sao có quốc gia đi bên trái, có quốc gia lại đi bên phải nè mọi người. Các bạn nhỏ nghe này rủ mình thi đua coi là ai đạp xe về đích trước này mọi người. Bé nó đạp không lại Thỏ, cái nó dùng tay nó quay cái cần đạp cho nó nhanh. Nó chơi ăn gian dễ sợ luôn à. Và kết quả của cuộc ăn gian đó là thằng bé đã thắng nha mọi người. Đúng là người thành công luôn có lối đi riêng. Bởi vậy trong cuộc sống á, mình thấy là đôi khi người ta không có nhìn vào quá trình của một người nào đó mà chỉ đứng ở vạch đích để mà soi xét kết quả của họ. Ở đây các bạn có thể vừa chơi vừa học rất là vui luôn. Đây chính là mê cung kính. Bạn sẽ bước vào một cái không gian mà từ sàn, tầng rồi cho đến các bức tường xung quanh đều được dựng bằng những cái tấm gương phẳng cỡ lớn xếp góc vào nhau tạo thành các lối đi rất là ngoằn ngoèo. Ở đây thì Thỏ đã mất gần 2 phút mới tìm được đường ra mọi người. Đố mọi người biết này là cái gì? Đây là mô hình thuyền đệm khí hay là xe trượt không ma sát. Bạn sẽ quỳ hoặc là ngồi trên cái tấm đệm, có một cái đường ống lò xo màu đen nối từ trần nhà xuống, chính là cái ống dẫn khí áp suất cao liên tục bơm vào dưới gầm cái tấm đệm. Khi mà hệ thống khí bật lên thì tấm đệm của bạn sẽ được nâng nhẹ lên khỏi cái mặt sàn một vài mm nhờ một cái đệm khí siêu mỏng. Lúc này thì bạn chỉ cần dùng cái chân hạ có lực thật nhẹ vào bề tường bằng gỗ xung quanh thì ngay lập tức là toàn bộ cái chiếc xe đệm khí nó sẽ phản lực theo sang bên kia một cách rất là mượt mà như là đang lướt trên băng. Các bạn để ý đi là bình thường nếu mà các bạn ngồi trên một cái tấm thảm đặt trên sàn nhà thì bạn có dùng hết sức đạp vào tường thì tấm thảm nó cũng khó mà có thể di chuyển được xa, đúng không? Bởi vì lực ma sát giữa thảm và sàn rất là lớn. Thì cái chiếc máy này nó dùng một cái luồng khí áp suất cao để mà tách biệt hoàn toàn bề mặt đáy của tấm nệm với lại mặt sàn gỗ. Khi mà lực ma sát gần như là bằng không
thì bạn chỉ cần một cái lực tác động cực kỳ nhỏ cũng đủ để mà đẩy cái cơ thể di chuyển một cái quãng đường rất là dài. Về cái phương pháp triệt tiêu ma sát bề mặt này thì Thỏ liên tưởng đến một ứng dụng thực tế hiện gọi là siêu hiện đại, đó chính là tàu cao tốc đệm từ trường maglev. Cái mô hình này là dùng khí để mà triệt tiêu ma sát, còn tàu maglev là dùng từ trường của nam châm. Nó sẽ giúp nâng cái tàu lên không trung và không chạm vào bất kỳ một cái đường ray nào khi mà chạy. Hiện nay thì số lượng tàu maglev trên thế giới đếm trên đầu ngón tay. Đa số là ở Trung Quốc, ở Nhật Bản thì chưa đưa vào vận hành. Tàu cao tốc đệm từ trường maglev ở Thượng Hải, Trung Quốc là chuyến tàu đệm từ trường thương mại nổi tiếng và có cái vận tốc cao nhất thế giới đang hoạt động. Nó chỉ tốn có 7 phút để mà chạy cái quãng đường 30 cây mà thôi. Và tất nhiên là cái chi phí để tạo ra cái tuyến tàu không có đường ray này là hoàn toàn khủng khiếp và khó có thể thu hồi vốn, nên là rất là ít nước nào đầu tư vào nó được. Ở đây tụi mình đã gặp một cái nhân viên bảo tàng rất là dễ thương. Cô giới thiệu cô là nhà khoa học nghiên cứu và làm việc ở đây. Nhiệm vụ của cô sẽ là nghiên cứu, giảng dạy và truyền kiến thức khoa học vật lý đến lại các nhóm học sinh, sinh viên khi mà đến bảo tàng trong cái chương trình mà học ngoại khóa. Cô chia sẻ với tụi mình rằng là ở Nga, thay vì là học trên sách giáo khoa qua hình vẽ lý thuyết thì học sinh sẽ thường xuyên học ở bên ngoài bảo tàng, công viên hay là các khu bảo tồn lịch sử. Và cái tần suất đi học ngoại khóa không phải là một năm một vài lần đâu nha, mà hầu như là tháng nào cũng phải có ít nhất 1 đến 2 buổi học ngoại khóa. Học đến cái bài gì thì sẽ kéo nhau ra bảo tàng quan sát thực tế đến đó. Bởi cũng dễ hiểu vì sao mà Nga là nước đầu tiên đưa con người bay vào vũ trụ, và ở Nga có rất là nhiều nhà khoa học đạt giải Nobel. Cô thấy là tụi mình là người nước ngoài á, cứ đi theo cô, nghe cô giảng mà cô giảng toàn là bằng tiếng Nga. Thế là cô tranh thủ những cái lúc giải lao của nhóm học sinh á, thì cô dắt tụi mình đến những cái mô hình và giảng dạy cho tụi mình riêng bằng tiếng Anh. Cô nói là cô rất là vui khi mà được chia sẻ về những cái mô hình cho tụi mình, vì khi đó cô có thể suy nghĩ, cố gắng giải thích bằng tiếng Anh để cô có thể luyện tiếng Anh. Và những cái mô hình ở đây đều là tâm huyết của cô và đồng nghiệp của mình. Cô nhiệt tình lắm luôn. Những lúc mà cô giảng dạy cho học sinh xong rảnh cái thời gian là ngay lập tức cô đi kiếm tụi mình rồi lại tiếp tục trao đổi với tụi mình. Nhìn cô á, mình thấy được một cái niềm đam mê rất là lớn đối với khoa học, đặc biệt là sứ mệnh truyền đạt khoa học đến tương lai trẻ của đất nước và nhân loại. Họ rất là trân quý cái sự hiếu khách và cái tâm nghề của cô. Chính những cái thời gian ngắn tại đây được tiếp xúc với cô làm cho Thỏ có được một cái nhìn nhận rằng là cho dù là mình làm bất kỳ một cái việc gì thì mình hãy cố gắng làm cho nó một cách tốt nhất có thể, như là cái cách mà cô đang làm. Mọi người có thấy cái này quen không? Hồi xưa đi học thì đây là mô hình chứng minh định lý Pythagore nè. Diện tích của hình vuông xây trên cạnh huyền luôn luôn bằng tổng diện tích của hai hình vuông xây trên hai cạnh góc vuông. C bình bằng A bình cộng B bình đồ đó. Có bao giờ mà mọi người thấy một cái quả bóng lơ lửng trên không trung, dù có đẩy nghiêng thế nào thì nó cũng không chịu rơi chưa? Thì đây, nhưng phép thuật này thật ra hoàn toàn là nhờ định luật Bernoulli của vật lý. Luồng khí mà thổi lên tạo ra một cái vùng áp suất cực thấp ở giữa. Khi mà cái quả bóng nó có xu hướng lệch ra ngoài cái dòng khí thì cái vùng mà không khí có áp suất cao ở bên ngoài sẽ ngay lập tức đẩy cái quả bóng quay trở lại tâm của dòng khí áp suất thấp. Chính cái sự chênh lệch áp suất này đã tạo ra một chiếc lồng vô hình giữ chặt cái quả bóng lại. Từ cái trò chơi đơn giản như thế này thôi, nhưng mà nó chính là cái nền tảng cho những cái công nghệ thay đổi cả nhân loại. Ví dụ như là chiếc máy bay siêu to khổng lồ có thể bay trên bầu trời. Đó giờ mình cứ nghe về đập thủy điện thì tất nhiên là biết á, là dùng nước để tạo ra nguồn điện, nhưng mà không có hình dung được làm rõ nó như thế nào. Thì ở đây có hẳn một cái mô hình thủy điện luôn. Nước ở bể trên cao sở hữu một cái nguồn thế năng lớn nhờ cái độ cao của nó. Khi mà mở cái van thì thế năng chuyển hóa thành động năng. Khi mà dòng nước lao nhanh xuống dưới, động năng của dòng nước sẽ làm quay các cánh quạt của tua bin đặt trong cái lồng ống này. Thì tua bin quay kéo theo máy phát điện hoạt động, chuyển hóa thành điện năng. Đèn led xanh dương sẽ sáng lên mô phỏng việc phát ra điện. Mọi người thường biết là vật chất luôn tồn tại ở ba dạng là rắn, lỏng, khí, đúng không? Thì ngoài ra còn một cái trạng thái thứ tư của vật chất nữa, đó chính là plasma. Thì ở đây có mô hình ống hình quang plasma. Bên trong cái ống thủy tinh sẽ xuất hiện những cái dải ánh sáng màu xanh tím uốn lượn, nhảy múa một cách hỗn loạn như là những cái sợi tơ điện. Thì bây giờ Thỏ sẽ đeo một cái chiếc găng tay bằng lưới thép chạm vào ống kính.
thì các sợi tơ điện lơ lửng ngay lập tức sẽ bị thu hút mạnh mẽ, tụ lại và di chuyển về cái hướng găng tay thép của thỏ. Thỏ di tay đến đâu thì cái chùm tơ điện nó sẽ chạy theo đến đó. Dù là trên trái đất á, thì cái trạng thái plasma khá là hiếm, phải tạo ra bằng điện hoặc là nhiệt độ cực kỳ cao như là ở cái ống đây. Nhưng mà trong vũ trụ thì 99% vật chất đều tồn tại dưới dạng là plasma. Bản thân mặt trời và tất cả các ngôi sao lấp lánh trên bầu trời đêm thực chất là những cái quả cầu plasma khổng lồ đang tự phát sáng. Và cái mô hình này nó giống như là tia sét. Khi mà một cái tia sét đánh từ trên cao xuống thì nó chính là một cái vệt plasma khổng lồ xé toạc không khí. Và lý do sét luôn tìm đến các đỉnh tháp, cột thu lôi bằng kim loại hoặc những cái cây cổ thụ cao lớn thì chính vì cái nguyên lý y hệt như là cái găng tay thép của thỏ luôn, nó hút tia plasma y chang như vậy. Tương tự thì đây chính là quả cầu plasma. Còn cái trò chơi này thì bạn chỉ cần dùng tay kéo nhẹ cái đầu con lắc ra khỏi cái vị trí cân bằng một hướng chéo rồi buông tay tự do, thì con lắc sẽ không chỉ đung đưa qua lại một cái đường thẳng đơn điệu mà thay vào đó nó sẽ quay tròn uốn lượn theo các quỹ đạo hình elip đang cài vào nhau. Cái tia laser ở bên dưới đáy con lắc sẽ vẽ lại toàn bộ cái hành trình chuyển động đó, tạo thành những cái mô hình học lưới đối xứng tuyệt đẹp, nhỏ dần đều về phía tâm. Khi mà con lắc mất dần năng lượng thì người ta áp dụng cái mô hình này vào các máy chiếu laser trên sân khấu, hay là các đường nét xoắn đan xen phức tạp in trên các tờ tiền polymer là hộ chiếu để mà không làm giả được thiết kế dựa trên các hàm toán học tạo hình này. Thỏ còn tự tay làm nên đám mây luôn nè mọi người. Chỉ cần tụi mình dùng tay vỗ mạnh xuống, áp lực sẽ ép cái luồng khí khói bắn qua một cái lỗ tròn, thì chính cái sự ma sát với lại rìa lỗ đã làm cho dòng khói tự cuộn tròn lại thành đám mây bay lơ lửng vút lên cao. Còn trò chơi này thì mọi người ngày xưa có coi Mr Bean không? Thì mọi người có nhớ là chú Bean chơi cái trò này mà chơi đến quạo luôn á. Thì trò này chính là thí nghiệm thực tế của chương mạch điện môn vật lý mình đã từng học. Khi mà thỏ giữ cái khoảng cách để mà chiếc vòng và sợi dây kẽm ngoằn ngoèo này nó không có chạm vào nhau thì mạch điện sẽ bị hở, nên là không có dòng điện chạy qua cái hệ thống còi báo. Ngược lại, ngay cái khoảnh khắc vòng kim loại chạm vào sợi dây, mạch điện sẽ lập tức khép kín thì dòng điện chạy qua rơ le sẽ kích hoạt còi báo động. Mọi người nhìn cái giếng này thấy ảo ma chưa? Như thể là có một cái giếng sâu ơi là sâu, nhưng mà thật ra là họ đặt cái bóng đèn led nằm giữa một cái tấm gương phẳng ở dưới đáy và một cái tấm gương một chiều ở cái mặt trên. Khi mà cái đèn led bật sáng thì cái ánh sáng từ bóng đèn nó sẽ phản xạ qua liên tục giữa hai cái tấm gương trên và dưới hàng trăm lần trước khi mà dịu dần đi. Thì mỗi lần cái ánh sáng nó nảy qua nảy lại thì nó tạo ra một cái hình ảnh ảo mới nằm phía sau cái tấm gương phẳng. Vì cái ánh sáng phản xạ vô số lần mà mắt của chúng ta sẽ bị đánh lừa rằng là có một cái chuỗi tường gạch và bóng đèn kéo dài vô tận xuống hố sâu. Nếu mà mọi người muốn biết cái cảm giác biến thành người khổng lồ trong một nốt nhạc thì sẽ như thế nào thì hãy bước vào căn phòng đánh lừa thị giác này. Nhìn trên hình thì thấy căn phòng có vẻ là vuông vắn bình thường, nhưng mà thật ra toàn bộ sàn và trần nhà đều sẽ được thiết kế một cách vát chéo cực kỳ là tinh vi. Chỉ cần là mình đứng ở góc này thì cơ thể tự động to lớn lấn át đầu chạm sát cái trần luôn, nhưng mà ở một cái góc khác thì tự nhiên mình biến thành một người tí hon. Còn đây là nhà nghiêng nha mọi người. Hệ thống này khá là đơn giản, là áp dụng hệ thống gồng rọc để mà nâng đỡ này mọi người, giống trong thang máy ha, nhưng mà cái này chạy bằng cơm. Ở đây Thỏ đang có một cái bài toán đặt ra là làm sao xây dựng nên một cái cầu bằng gỗ mà không sử dụng bất kỳ một cái đinh nào hết nha mọi người. Bởi vậy mới hiểu vì sao mà người Nga toàn tạo ra những cái công trình vĩ đại, đặc biệt là nhà gỗ không có dùng đinh. Bởi vì từ bé đã được học rồi mọi người. Thì qua cái sự hướng dẫn thì Thỏ cũng làm được hùm rồi đó nha. Ngày còn bé thì chúng ta được dạy rằng là trái đất hình cầu đúng không?
Nhưng mà thật ra là trái đất không phải hình cầu tròn vo như là quả bóng, mà nó là hình cầu dẹt. Quả địa cầu này được thiết kế bằng cái dải đàn hồi. Khi mà quay cái bánh xe cho nó xoay thật nhanh thì cái lực ly tâm sẽ ép hai cái đầu cực dẹt xuống và làm cho phần xích đạo nó phình to ra theo chiều ngang. Thì trái đất thực sự cũng y như vậy, vì trái đất tự quay quanh trục liên tục suốt 4,5 tỷ năm qua. Với cái tốc độ ở xích đạo là nhanh chóng mặt, lực ly tâm khổng lồ đã nhào nặn lại hình dáng của nó, nên là trái đất có hình dạng giống như là một quả quýt á. Nó bị ấn nhẹ từ hai đầu chứ không có tròn vo như là viên bi. Đó mọi người, đây là bài hát thiếu nhi gì? Cái này chơi vui thôi nha mọi người. Thỏ nói trước là mình không hề có bất kỳ một cái năng khiếu gì liên quan đến âm nhạc luôn. Lúc này bài đặt diễn sau nè, chứ thật ra nó phải như thế này. Hồi đó đi học có bạn nào ở trong đội nghi thức của trường không ta? Nếu mà có là biết ngay cái bài trống này là bài trống gì luôn. Bảo tàng này rất là lớn và còn rất là nhiều trò chơi hay mà bạn phải dành cả một ngày để mà khám phá. Và bước vào đây rồi thì mê mẩn không muốn ra luôn á mọi người. Thỏ đã ở đây đến gần tới giờ đóng cửa luôn. Bạn đừng nghĩ rằng là bảo tàng này chỉ dành cho trẻ em, ngay cả người lớn chúng mình cũng không thể giải thích hay là hiểu hết được những cái hiện tượng vật lý khoa học ở nơi đây. Nếu mọi người có đến Moscow thì nhất định đừng có bỏ qua cái địa điểm này nếu mà có thời gian nha. Mà hãy đến tận đây, chạm tay vào từng cái mô hình tương tác ở đây, bạn sẽ thấy được là vũ trụ khoa học nó hay đến nhường nào. Tối nay thì Thỏ sẽ đến chuỗi nhà hàng Beef Stick Đồng Giá mà Thỏ đã review ở tập 5. Nhà hàng này là một cái quán tanh đắt nhất của Thỏ khi mà đến Nga, đồ ăn rất ngon, giá cả lại hợp lý. Mọi người chưa xem có thể mở lại ủng hộ Thỏ nha. Thỏ rất cảm ơn mọi người đã dành thời gian khám phá tri thức tại Bảo tàng Khoa học ngay tại thủ đô Moscow này với Thỏ. Ở tập sau cũng chính là ngày cuối cùng của Thỏ trong hành trình 23 ngày khám phá nước Nga. Hãy đón xem là Thỏ đã đi đâu và làm gì. Và nếu các bạn thấy video hữu ích, hãy cho mình một like, để lại một bình luận bên dưới, hãy chia sẻ đến bạn bè người thân để cùng xem video của Thỏ. Và đặc biệt, cho mình một subscribe, đăng ký kênh để tạo động lực cho mình nhé. Cảm ơn các bạn đã xem và nhớ bấm chuông để không bỏ lỡ tập tiếp theo của mình. Thỏ, đi thôi! Go. Let's go. A frozen lake like a silver mirror reflects the pink and golden sky. A stranger waves from across the courtyard. We share a laugh, I don't know